fall. Ain't nobody gone. Take our bodies higher and higher. Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với anh em một cái mẹo vặt mà chúng ta rất hay gặp trong cuộc sống, đó chính là chúng ta sẽ hồi phục lại những cái chiếc ắc quy này. Và hãy xem cách hồi phục như thế nào nhé. Rồi, trong video lần trước thì mình có giới thiệu về 3 cái chiếc ắc quy này rồi. Đây là 3 cái chiếc ắc quy của xe máy. Con đầu tiên là Duramoto GTZ5S. Một con nữa là con MBK, mã là VZT5BS. Cái này của Thái Lan. Còn cái con ắc quy này là của Việt Nam này. Ở đây mình có một cái ắc quy nữa là cái ắc quy của những cái quạt tích điện đấy. Cái quạt tích điện. Rồi, và những cái ắc quy này thì là sau một thời gian dùng thì chúng ta sẽ bị hiện tượng là nó yếu, sạc không vào điện, hoặc là sạc lúc mà hết, nó nhanh hết ắc quy chẳng hạn. Thì thường là những cái chiếc ắc quy đó là bị yếu và chúng ta thường chỉ có phương án là chúng ta sẽ thay cái mới. Tuy nhiên thì ở Việt Nam thì gian khó thì xảy ra những cái sáng kiến hết sức là vĩ đại, và ngày nay chúng ta sẽ khôi phục những chiếc ắc quy này. Và một cái lưu ý trước khi mình thực hiện cái video này đó là chúng ta thực hiện khôi phục thì có khả năng được, có khả năng không, tức là nhiều khả năng là ắc quy các bạn đã chết hẳn rồi thì khả năng khôi phục lại được thì không có. Còn một số cái thì chúng ta có thể khôi phục được nhưng mà nó chỉ ở xác suất là phần trăm thôi. Có cái ngon thì chúng ta khôi phục được 40%, có cái ít thì 10%. Nói chung là cái này thì cũng có hiệu quả. Và tất nhiên để muốn hiệu năng cao nhất đối với thiết bị, chẳng hạn các bạn đi xe máy thì tốt nhất là khuyên là vẫn nên mua một chiếc ắc quy mới. Vì giá thành của nó thì không đến nỗi quá là chát, chỉ còn 200, cái này như có 240 một cái thôi. Thì chắc chắn là chúng ta phải thay, nhưng mà khi thay ra thì các bạn vẫn có thể tận dụng lại những cái chiếc ắc quy này để nghịch cái gì đó, làm chế những cái quạt tích điện, hoặc là dùng để bọc vạch gì đấy thì vẫn là được. Rồi bây giờ mình sẽ nói qua một chút về cấu tạo của những chiếc ắc quy này. Cái này là những cái ắc quy khô nha anh em. Ngày xưa người ta sử dụng ắc quy là ắc quy ướt, và đúng cái tên gọi nó khô thì bên trong nó khô, tức là không có nước. Còn ắc quy ướt thì bên trong của nó sẽ có dung dịch là axit, và thường là anh em ngày xưa dùng một thời gian là chúng ta sẽ phải đổ nước vào, thực ra gọi là đổ nước mà đúng là đổ axit vào. Còn cái ắc quy khô này thì chúng ta sẽ đổ nước vào nha bạn. Đó. Rồi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn anh em là cách hồi phục như nào. Rồi đầu tiên là với một chiếc ắc quy như này. Hôm nay mình sẽ thử với cái chiếc ắc quy Duramoto này. Trước hết là mình sẽ đo thử cho anh em xem cái điện áp của nó đang còn bao nhiêu nhá. Moto này, thông số của nó đây. Con này chỉ là 12V 5Ah. Để mình sẽ thử đo xem của nó xem còn bao nhiêu điện nhá. Mình để nó 200 này. Liệu nó còn được 12V không? Đây nó có hai cực đây, âm, dương. Mình sẽ đo thử xem nó còn bao nhiêu điện này. Con này thì của nó còn khoảng là 4V thôi, khá là yếu. Đó, bây giờ còn khoảng 4V. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta sẽ đổ nước vào nhé các bạn. Con này còn chưa đổ nước lần nào cơ. Đây anh em để ý này. Đây là một cái bình ắc quy này, nó sẽ có hai cực này, âm, dương. Và trên nắp này nó sẽ có một cái phần như này. Đây anh em thấy này, nó có một cái phần nắp ở đây. Cái phần nắp này chính là các cái điện cực của nó. Và bây giờ chúng ta sẽ phải bậy cái này ra. Cái này còn nguyên tem này, chưa nạp bao giờ. Bây giờ mình sẽ rạch ra nhé. Bây giờ mình sẽ cậy ra cho anh em xem này. Ở trên này nó có một cái đây, cái lưu ý này. Bình ắc quy này đã được nạp đầy axit, và nếu giá trị điện áp có mức dưới 12V thì cần nạp điện bổ sung. Mình sẽ rạch cái phần này ra nhé. Đó, anh em thấy không? Đó, bao giờ cái ắc quy này nó cũng sẽ có một cái G này. Cái nào cũng thế. Đây con này cũng thế này, nó sẽ có một cái G này. Con này cũng thế này, nó sẽ có những cái phần nắp này do chúng ta có thể là đổ các cái dung dịch vào. Sẽ thử cậy cho anh. Rồi, như vậy là mình đã bung ở bên trong một cái ắc quy à. Anh em thấy này, nó có khá nhiều nước luôn anh em. Đây bên trong của nó này. Đó. Bây giờ thì mình sẽ mở cái nút cao su này ra.
nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái nút như này. Các bạn chỉ cần cậy này ra này. Đó, nó có những cái nắp cao su như này. Đây, các bạn thấy mình thấy nó khá ướt rồi nhỉ. Đó, có cả những cái bông như này. Đó, đó, có những cái bông này, mình cho nó khá là ướt. Đó. Bây giờ nhiệm vụ tiếp theo là chúng ta sẽ đổ cái dung dịch vào đây. Dung dịch ở đây thì các bạn có thể đổ cho mình là nước cất, nước lọc, nước đóng chai. Các bạn chọn cái nước nào nó càng tinh khiết càng tốt. Tránh đổ những cái nước giếng, tại vì trong nước giếng nó sẽ có khá nhiều kim loại. Và khi quá trình mình sử dụng như này nó sẽ xảy ra công trình điện phân ấy. Điện phân thì rất dễ là nó sẽ bám vào những cái cực, thì khiến là cái bình ắc quy nó dễ bị gọi là hao mòn và nó sẽ dễ bị hỏng. Đó. Bây giờ mình sẽ tiến hành là đổ nước lọc vào thôi nha các bạn. Nếu mà tốt thì có tiền mua cái nước cất. Cái nước cất là cái nước mà người ta hay tiêm ở y tế anh em, hoặc là mấy ông nghiện hay dùng nước cất pha để trích ấy. Đó. Ở đây mình sẽ dùng nước máy thôi các bạn nhé. Nước máy, và tránh dùng nước giếng các bạn. Nước giếng nó khá nhiều tạp chất. Đây, mình sẽ dùng một cái xi lanh như này. Mình sẽ bơm nước vào đây. Đấy. Đây nhá, nếu mà khó bơm quá thì các bạn lấy những cái đót chổi như này, là những cái tăm. Các bạn cắt cho mình ra một cái đoạn như này. Đấy, mình tuốt tại những cái đoạn này. Rồi. Mình vừa châm xong lượt đầu tiên thì thường là hiệu quả nó sẽ không được ngay. Các bạn sẽ phải lắc đều cái này lên này, hoặc là để khoảng 5-10 phút thì bắt đầu cái nước khi mà chúng ta bơm vào như này nó sẽ làm loãng và tan. Và trong cái ắc quy khô này nó chủ yếu là cái phần là bazơ, có dung dịch kiềm. Mình cho cái dung dịch nước vào thì nó sẽ làm loãng cái dung dịch kiềm và nó sẽ tăng cái hiệu quả của cái ắc quy này. Bây giờ mình sẽ đo thử xem là cái phần điện bây giờ nó là bao nhiêu nhá. Bây giờ mới đổ lần đầu tiên. Bây giờ mình sẽ đo thử xem nhá. Lúc đấy là mình sẽ để nấc 200V. Chúng ta sẽ đo này. Bây giờ nó đã tăng lên thành 5V rồi. Đấy, anh em thấy hiệu quả chưa? 5V. Trong thời gian chờ các bạn có thể lắc đều lên để cho cái nước này nó tan hết các cái cực ra. Đó. Mình sẽ đổ khoảng đến 2 lần các bạn nhé. Rồi. Bây giờ mình sẽ đo lại nhá. Châm nước là thứ hai, xem dung lượng cái ắc quy nó như thế nào. Chắc chắn nó sẽ tăng lên. Như vậy nó lên 5.2 rồi. Các bạn đợi thêm một lúc nữa nhá. Mình sẽ để khoảng nửa tiếng để cho cái nước trong này nó tan các cái cực ra này. Chúng ta xem bên trong các cực nhá. Rồi. Để mình đều khoảng một lúc rồi này. Các bạn nhìn thấy không? Bên trong này. Đó. Đó. Nó có các cái phiến kim loại này. Dỉ lỗ chỗ rồi, nhìn khá là kỳ. Đấy.
Sau khoảng nửa tiếng thì mình sẽ đo lại xem kết quả như thế nào nhá. Như vậy nó đã lên tận là 9.4 rồi anh em. Để càng lâu thì cái này nó sẽ càng tăng thôi. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành sạc nha các bạn. Và để sạc cho cái áp quy 12V này thì có thể các bạn sẽ mua cái bộ nguồn riêng đặc trùng để cho sạc áp quy. Nhưng mà thông thường mình sẽ sử dụng cái nguồn là các bạn có thể dùng nguồn tổ ong. Như đây mình sẽ dùng nguồn mà chúng ta dễ có thể kiếm được nhất. Đó chính là nguồn từ máy tính các bạn. Từ cái thùng máy á. Đó, những cái thùng trong thùng máy PC các bạn. Đây này, dòng 12V nó lên tới là 18A cơ. Đó, sạc áp quy phé luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ cắm điện và sạc nhá. Một lưu ý đối với cái áp quy mà khi chúng ta vừa đổ nước vào như này thì lần đầu tiên các bạn sạc thì các bạn sạc cho mình ngược cực. Ngược cực tức là như nào? Bình thường là cái đây là âm, dương này, chúng ta cắm chúng ta sẽ cấp như này đúng không? Sạc bình thường là chúng ta sẽ để như này. Đây, cái dây màu vàng sẽ đấu vào cái cực dương này và dây màu đen chúng ta sẽ cắm vào như này. Nhưng mà đối với cái lần sau khi chúng ta đổ nước vào thì chúng ta sẽ xả một cách là chúng ta sẽ đảo ngược cực như này. Đó, chúng ta sẽ cắm cực dương là vào chân âm và cực âm là chúng ta cắm vào đây, chúng ta đảo lại và các bạn cắm cho mình khoảng dưới 1 phút các bạn nhé, để chúng ta xả các cực này để sao cho cái điện áp nó tụt đi, và sau đó chúng ta sẽ tiến hành sạc bình thường, sạc khoảng 1 tiếng là đầy. Đó, rồi bây giờ mình sẽ cắm điện cho nguồn này nhá. Đó, khi các bạn chập dây màu xanh thì nguồn nó sẽ quay. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ xả để khoảng 1 phút thôi nhá. Đó, các bạn để cho mình đúng khoảng 1 phút nữa các bạn. Cái nước nó trào lên này. Đó, rồi bây giờ chúng ta sẽ sạc bình thường. Và mình sẽ đo lại cho anh em xem là cái áp quy bây giờ nó như nào. Nó xuống còn có 4V rồi này, 5.7 này. Các bạn có thể xả thêm để cho nó về gần bằng 0 là được. Đó, để khoảng 1 phút để cho nó về 0 nhé bạn, nhưng mà đừng để lâu quá. Đó, đo lại này, nó xuống còn 2.8 này. Mình sẽ xả thêm một tí nữa nhé, xả thêm khoảng mấy giây nữa thôi để cho nó về gần mức 1 là được. Đó, đấy, nó về gần như là 0 rồi này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sạc bình thường. Sạc bình thường là cách là chúng ta sẽ âm này, dương này, các bạn sạc cho mình khoảng 1 tiếng đồng hồ nhá. Đó, rồi quên mất rồi các bạn, tôi chưa đậy cái nắp này vào, quên đậy cái nắp này vào trước rồi mới sạc nha các bạn. Rồi những cái nắp cao su này và bịt vào. Đó, này thì đơn giản thôi mà. Nếu mà nó không dính được cái nắp này thì các bạn phải bôi thêm cái keo vào nhá, chuyên để dán cái nhựa này, nhưng mà chắc là không cần nữa, mình dán tạm vào đây là được mà. Đó, rồi cái này mất zin rồi, sau khoảng 1 tiếng rồi mình sẽ đo lại nhá. Chúng ta xem áp quy này bây giờ đang được dòng là bao nhiêu rồi. Nó đã lên tới là 13.6 rồi anh em. Thực ra đầy của nó lên tận 15V cơ, nhưng mà thôi mình sẽ rút này ra. Cái này sửa của nó chẳng lên nóng như thế thôi, vẫn bình thường mát lạnh. Bây giờ thì là 12.5 rồi. Như vậy trên đây mình hướng dẫn các bạn cách khắc phục, khôi phục, hồi sinh một cái chiếc áp quy như thế nào. Nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe kênh và chuyển đến các video tiếp theo.